tôi có đi qua Nhật Bản thì bên Nhật Bản họ có tổ chức một cái trận đấu sumo, thì họ chọn đối thủ thì tôi cũng chọn đối thủ. Thì trong trận đó tôi có giao lưu với họ, cho nên là dựa trên cái nền tảng UD họ cũng sắp một cái chuyện vui như vậy. Hôm nay mình cũng bắt chước như vậy cho nó vui, thì mình cũng giới thiệu sẵn có một Spring đâu đây, mình giới thiệu cái văn hóa của Việt Nam mình, trong văn hóa thể hiện cái nền tảng đặc biệt ở cái Bình Định mình, cho nên là cũng muốn thể hiện cái văn hóa đó đối với trong kinh doanh. Speak English. Business for Unitruck Vietnam. Last year I had to visit the Unitruck in Japan, and some people in Unitruck Japan have invited to install about the sumo fighter, and we tried one of them to fighting. So that's we would like to interview for your people and for you to know how Bình Định culture, the kung fu. I am not kung fu, but I have introduced our staff have to he account he caught for the Wing Chun technique. Vậy cái này là cái quần giáo nha. Đó, dạ cái này ra ngoài giùm ta rước ngoài. Cái này phải có hỗ trợ nghe, chúng ta không thể tự luyện tập được, chúng ta thấy điều đó tại nhà. Và bước tiếp theo anh ấy sẽ biểu diễn cái bộ môn khí công nữa là nâng tạ. Đây là gì? Đây là bộ môn hoàn toàn khoa học trong ngành bộ môn võ thuật Thiếu Lâm. Cái bộ môn Thiếu Lâm này là có thể dùng cái bộ phận sinh dục của người đàn ông mà dùng khí công có thể nâng lên từ 30 kg, 50 kg và 80 kg. Anh này anh nâng 140 kg, nhưng mà do điều kiện bây giờ quá tạ nha, quá tạ 50 kg do cái bộ phận sinh dục của mình và nó dùng khí công để nâng toàn bộ cái quả tạ lên. Có thể là mời một người đó lên kiểm chứng. Có nhiều người sau khi biểu diễn xong họ nói là một cái giờ vô đây, có thể mời anh Hường đi, anh Hường lên kiểm tra. Hoặc có thể mời anh Toàn đi. Coi cái anh đó có móc cái dây vô trong cái mông của mình hay không, hay là hoàn toàn là sự thật. Đây. Hoàn toàn là sự thật. Thực sự ra là thì tôi thấy cái này là nó thực tế luôn. Cái cũng được, cái này không được lắm nha. Cái cũng vừa cái mép này. Nói chung là cái đây là thưa quý vị, lần đầu tiên là hôm nay tôi mới chứng kiến, mà đây là thật 100%. Nhưng mà nói cũng rõ luôn, tức là có một sợi dây buộc vô cả một cái bộ ba, và sợi dây đấy sẽ mắc vào cái đây thì anh khí công anh sẽ làm nhiệm vụ, thì cái đấy bàn giao lại cho ban tổ chức. Anh này là nam nhân trần lực, huấn luyện viên đi ra đi trong technique. Trời Nam ta dạng người sắc son Việt Nam, cho đến ngàn năm sau dạng người sắc son hào khí Việt Nam. Đề nghị anh ấy tăng thêm 20 cân nữa. Đề nghị anh ấy tăng thêm 20 cân nữa, cho hai lần nữa. Tại từ thành phố Hồ Chí Minh ra nó xa quá, cho nên là chúng tôi chỉ giới hạn 70 kg để cho nó an toàn. Bắt đầu một ký. Về đây sum họp một nhà Việt Nam ông cha ta xây áo nâu quang trung đã
đừng tranh giành giặc thù giữ gìn núi sông thấp. Thì chắc có lẽ trong đây cũng như ngành công an các anh cũng biết là bên đơn vị đặc nhiệm họ dùng đao thương bắt nhập rồi dùng đá sắt chặt lên người. Là cái bộ môn này là nói chung là mang tính chất sức khỏe, hoàn toàn là mang tính chất là lợi ích cho sức khỏe. Ok, giờ giới thiệu anh Tư sẽ biểu diễn tiết mục vận khí lên đầu và chịu cái viên gạch đập trực tiếp vào cái phần chén mình. Tư vận khí nè. Rồi, vận khí đẩy vận khí lên thấy viên rồi đó. Đây là một cái tiết mục cực kỳ nguy hiểm với tính mạng. Rồi, vô. Được rồi, 2 miếng. Rồi. Sau khi mình đập mình sẽ có những cái phương pháp để mình xả khí ra để tránh những cái nội thương bên trong đầu mình. Cái này cực kỳ nguy hiểm về tính mạng anh chị ha. Để khi một khi nó tụ máu trên đầu thôi là coi như là xong luôn rồi đó. Rồi, vậy 2 viên ha. Hai, ba. Vô. Sau đây anh Tư sẽ biểu diễn dùng những đầu ngón tay mình chặt quả dừa tươi. Tụng khí vào trong tay nè. Lên. Dừa xẻo quá. Go lên. Go lên. Go lên. Công ty làm ăn phát đạt và vạn sự như ý. Và bây giờ là một bài hát mùa xuân đầu tiên, mời quý vị và các bạn cùng lắng nghe. Dòng thác trắng bao la chờ
đường dài cũng không xa. Người yêu ơi biết chăng anh về, người yêu ơi nhớ chăng lời thề. Anh say sưa như bước trên hè, anh ngân yêu nụ hoa vừa hé, đôi môi xinh người em nhỏ bé mong mơ. Mùa xuân ơi biết tôi yêu đời, mùa xuân ơi nói sao nên lời. Anh ơi anh tôi nhớ vơi đầy, bao lâu nay đợi nhau là mấy, em đâu ngờ đến đâu hạnh phúc là đây. Chúc quý vị một đêm thật là vui vẻ, tràn đầy năng lượng và hạnh phúc ạ. Hôm nay ta chúc cho mẹ già vui mừng cả đêm hoa, vui ruộng đồng bao la, tóc bạc thơ đẹp hoa. Tình yêu thương đến với hận thù, để tiếng hát hôm nay chiến sĩ mê say bên đàn trẻ bé thơ ngây. Người yêu ơi biết chăng anh về, người yêu ơi nhớ chăng lời thề. Anh say sưa như bước trên hè, anh cần yêu nụ hoa vừa hé, đôi môi xinh người em nhỏ bé mong mơ. Mùa xuân ơi biết tôi yêu đời, mùa xuân ơi nói sao nên lời. Anh ơi anh tôi nhớ vơi đầy, bao lâu nay đợi nhau là mấy, em đâu ngờ bên bờ hạnh phúc là đây. Em Lên bên vơi đi mùa cherry cho tình xuân vừa đi, xin yêu thương đến đôi bàn đèn để xóa hết cô đơn, rồi quyến liên nhau hơn cho người em thôi rằng. hôm nay ta chúc cho mẹ già vui mừng cả đêm hoa, vui ruộng đồng bao la, tóc bạc thơ đẹp hoa. Tình yêu thương đến với hận thù, để tiếng hát hôm nay người chiến sĩ mê say bên đàn trẻ bé nghe. Xin yêu thương đến với hạnh phúc, để tiếng hát hôm nay chiến sĩ mê say bên đàn bé thơ Xin cảm ơn quý vị. Xin cảm ơn đã lắng nghe. Bây giờ xin mời quý vị chúng ta sẽ cùng đến với tiếng hát của anh Tám Triều. Em xin mời tiếng hát của anh Tám Triều ạ. Bây giờ chúc mừng ca sĩ xuống mà chào giải. Và sau ca khúc này thì em xin mời tiếng hát của anh Toàn hãy cùng chuẩn bị. Hát bài đây. Hát bài luôn á. Hát mới được.
vui để tôi sống bằng hiến máu đôi khi có khi không. Em cho tôi bao nhiêu lời cay đắng, em cho tôi bao nhiêu lời căm hờn, em cho tôi vai, em cho tôi sai, em cho tôi quên luôn ký thù đời. Hãy cho tôi nụ cười người ơi, hãy cho tôi một giây phút thôi để tôi thấy đời đang sống. Em ơi có hay không? Em cho tôi nụ cười ngàn lời, nói với tôi rằng em rất vui để tôi sống bằng hiến máu đôi khi có khi không. Em cho tôi bao nhiêu lời cay đắng, em cho tôi bao nhiêu phiền lẫn lộn, em cho tôi bên cho tôi sai, em cho tôi quên luôn ký thù đời. Đừng đợi ai đi, có lúc khi người thấy, đừng vì ai hay, có lúc thấy chung mà thôi. Đừng đợi ai đi, có lúc khi người thấy, đừng vì ai hay, có những đau thương mà thôi. Đừng đợi ai đi, có lúc khi người thấy, đừng vì ai hay, có những đau thương mà thôi. Đừng đợi ai đi, có lúc khi người thấy, đừng vì ai hay, có những đau thương mà thôi. Em yêu anh ta chẳng phải em yêu anh hơn cả em mà, để cho thanh xuân này thật ngắn trên bây giờ nước mắt rơi. Thì ra là thế, nào là tình chẳng mơ phai tháng năm, một ngày vẫn chơi đôi môi em ai màu nắng. Nếu không anh thì em có buồn. Để anh từng ngã đứng ở chiếc sofa, để nghe một phút em mình rất kỳ lạ. Để anh được sắc hoa tươi như một bông hoa, giữa bầu trời kiêu sa. Cho em biết anh nghĩ gì, người ơi hãy
về Bình Định, tuy nhiên là sẽ mượn cái lời của một tỉnh khác, đó là bài về xứ nghệ Công Anh. Em có về Bình Định với anh không? Đất miền Trung mưa dầm nắng gió, về đó rồi em thương nhiều hơn nữa, bởi nơi anh thăm được tình quê. Em có về Phú Mỹ với anh có dòng sông tuổi thơ anh lặng rồi, câu dân ca bắt nguồn từ trong ruộng, để ai xa luôn vẫn nhớ về quê, năn nhớ ân tình câu hát dặm người ơi. Về đi em về với quê anh, nước biển non xanh tuôn quanh quanh tranh trực, về bên anh nghe lời thương của mẹ, em mặn dâu nấu ăn kẻ giàu sang, một năm hai xuân nhưng thắm bao tình dàn rừng cây mũi mặn tiếng nói đau không ai, dàn đã nói yêu em lời yêu thương còn mãi. Em thương em có về Bình Định với anh không? Em thương theo anh về Mỹ Thọ cùng anh. Em có về Bình Định với anh không? Đất miền Trung mưa dầm nắng gió, về đó rồi em thương nhiều hơn nữa, bởi nơi anh thăm đường tình quê. Em có về Mỹ Tho với anh có dòng sông tuổi thơ anh lặn rồi, có dân ca bắt nguồn từ đồng ruộng, để ai xa luôn vẫn nhớ về quê, năn nhớ ân tình câu hát dặm người ơi. Về đi em về với quê anh, nước biển non xanh tuôn quanh quanh tranh trúc, về bên anh nghe lời thương của mẹ, em mặn dâu vì nấu ăn kề đầu sang, dù một nắng hai xuân nhưng ấm bao tình dàn rừng cây núi mặn biển nổi nâu không ai, dù đã nói yêu em lời yêu thương còn mãi. Em thương em có về xứ nghề của đời anh có, em thương anh có về xứ nghề cùng anh có, em thương em có về Mỹ Tho với anh có. Bà Lo mà để quá bà Lo, bà Lo để quá bà Lo. Hát bài ca cây lúa và người trồng lúa cho quê hương ơi, quê hương ơi có
đẹp hơn thế. Đồng lúa hò hẹn mùa gặt, tình yêu bắt đầu từ đôi mắt. Ngày mai bắt đầu từ hôm nay. Hey! Tàn tay xưa cái trong gió bắc, chất lội buồn sâu giữa trời mưa phùn, và đôi vai kia kéo cày mây gió. Vì không có đất, vì nước đá, cho đến hôm nay những chàng trai lái máy cày và bao cô gái đang ngồi quay cây. Chiếc tàu mình lên nhỏ bé, không mang người gái không thọc nằm đường lớn đã mùa. Thì tới tương lai ngày mai đã bắt đầu từ ngày hôm nay. Ngày mai đang bắt đầu từ ngày hôm nay. Và các bạn nâng ly chúc mừng đây. Cho buồn ngó quay anh và còn ngó nhớ người buồn trầm. Bàn tay quê hương bố về yêu thương. Bàn tay chiến đấu, bàn tay chiến chiến sắp xếp trang thơ. Những bàn tay chung chung kiên cường, đường đi tới chân trời tuổi xa. Như tình yêu trao cho người yêu, trong gian khổ hạnh phúc cũng tới rồi. Đường lớn đã buồn, đi tới tương lai ngày mai đã bắt đầu từ ngày hôm nay. Ngày mai đang bắt đầu từ ngày hôm nay. Xin mời quý các đại biểu phía công ty mình nâng một ly nữa chúc mừng cho công ty Kinh Bố ngày hôm nay được trường tồn mãi mãi, phát triển mỗi ngày mỗi lớn mạnh hơn. đời yêu vẫn lại thế tục vào sông. Ơi con sông dạt dào như lòng mẹ, giờ trẻ con quá chợt đến mường. Từng ngào xa tháng ba tháng bảy, từng vì heo mây trên mái. Ơi con sông quê, con sông quê, ơi con sông quê, con sông quê. Sông còn nhớ trăng nước ta ngồi ngóng mẹ, vời vợi tuổi thơ một chút bắt đào. Ơi con sông quê, con sông quê, ơi con sông quê, con sông quê. Con cá dưới sông, cây trồng trên bãi, lúa gặt rồi để lại dấu ơn cùng một đèn sáng. Trâu đầm trâu tươi, bài trẻ thơ tắm mát tiếng buồn. Sông xanh chảy mãi đến mùa thu. Hát để cho khúc hát sông quê để cho anh Tư và chị Dung nhớ về quê hương.
xa tháng 3 tháng 7 hiểu mày trên má em ơi con sông quê con sông quê ơi con sông quê con sông quê sông còn nhớ trong nước lam mình ngóng mẹ bởi bởi tuổi thơ một chú bánh đà ơi con sông quê con sông quê ơi con sông quê con sông quê con cá rươi sông cây trồng trên bãi lũ gặp người để lại dấu thương cùng một đèn trắng con sâu đầm sông dưới vầy trẻ thơ tắm bát phía đường một dòng xanh trong chảy mãi đến vô dòng sông xanh chảy mãi đến Chi ráo bà bơ trên dòng sông thăm thầm thấp thoáng buồn mẹ nhỏ tuổi mong manh buông lá đôi nghiêng tóc dài cơn đổ hầu giặc ơi em vẫn để ngàn đời như chiếc xuồng xưa năm nào trên bến thuyền thương lắm câu hò kêu gọi khách xa xa áo trắng xuồng đưa mắt nhìn em khẽ gọi người thương ơi em vẫn đợi chờ đẹp quá quê hôm nay đẹp phố phường về giá trắng một ngày giấy đều là tốt đàn em trao nghiêng xôn xao mùa lúa chiều về bên tình yêu thấy tràn đời người yêu em xinh tươi trong chiếc áo bà ta em đi mau kéo trên chiếc đàn qua bên đất Cần Thơ như kỷ niệm xưa năm xuồng treo trắng tỏa em gái linh kiều tóc dài trăm lưng thoa đất nước mình đây dấu xuồng ghe bé bồng mà không thôi nhớ thương nên đầy vơi
xin được cảm ơn tiếng hát của các chị rất nhiều qua ca khúc Chiếc áo bà ba. người lên mùa thu ấy giá đi từng mái chân nghèo có người lên mùa xuân ấy giá đi từng mái